Những lúc mà thấy không khỏe trong người thì mình thường tìm tới cháo các bạn. Như ở năm ngoái là mình đã có chia sẻ về món cháo bào ngư, còn năm nay thì mình sẽ dẫn mọi người đi ăn cháo sò huyết ha. Đây là một món cháo phải nói là rất đặc trưng. Ai mà đang chán ăn thì cũng có thể tìm lại được cảm giác thèm ăn dễ dàng. Bên cạnh đó trong clip này thì mình cũng sẽ giới thiệu thêm cho các bạn một tiệm chè mà mình hay ăn trong thời gian gần đây. Và nếu như cháo là dùng để cải thiện thể chất thì những món chè nóng của người Hoa là mình thường dùng để cải thiện tâm trạng sau những bộn bề công việc cuối năm. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển giữa ngã tư đường Hùng Vương giao với Nguyễn Tri Phương. Đi tới đoạn này thì mình quẹo trái các bạn nha. Còn ai mà đi từ hướng An Dương Vương thì mình quẹo phải. Nhìn về phía đối diện là sẽ thấy ngay một tiệm cháo có một cái bảng hiệu màu vàng rất lớn có tên là Cháo Sò Huyết, nằm ở số 207 đường Nguyễn Tri Phương, phường 9, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Do đây là một quán phổ thông và hiện tại là quán cũng rất đông nên mình sẽ không có quay quá nhiều về mặt không gian. Nói chung là vẫn sáng sủa và khang trang. Về phần menu thì họ sẽ dán trực tiếp lên tường luôn với 8 loại cháo khác nhau, từ cháo sò huyết, cháo bò bằm, cháo mực, hào và có cả cháo bào ngư. Tuy nhiên chúng ta không cần phải xem hết ha, vì đa phần các nguyên liệu cũng chỉ là giao hoán với nhau thôi. Ai mà ăn được tất cả thì mình cứ gọi một tô thập cẩm cho nhanh. Còn nếu mà không thích ăn sò huyết hay đang kiêng cữ thì chúng ta có thể ăn cháo cá lóc hoặc là cháo sò điệp bò bằm với một chén tôm thêm như là vợ mình lựa chọn, cũng rất là ngon. Vì xét về cơ bản, dù là bạn gọi loại cháo nào đi nữa thì cái phần nền của cháo vẫn là cái hương vị đặc trưng từ mùi gạo rang, được nấu cùng với nước hầm xương, huyết và tôm khô, một kiểu nấu không lẫn vào đâu được của người miền Tây. Và khi ăn thì mình sẽ ăn chung với dầu cháo quẩy, một dĩa rau trụng hoặc là rau sống nếu các bạn yêu cầu. Ở đây thì người ta có rau má và bắp cải các bạn. Định lượng là vừa đủ, không nhiều. Quẩy thì mình gọi thêm 10.000 một dĩa, có chất bột mềm, đặc ruột và ít dầu. Ăn với các loại cháo loãng như là cháo lòng hay cháo huyết thì cái phần quẩy này nó giúp cho tô cháo được sánh đặc hơn. Ăn nó có này có kia và cái hương vị lẫn cảm giác ăn nó cũng đa dạng hơn trông thấy. Còn phần hải sản thì nói chung là rất tươi. Tô của mình là tô thập cẩm hào nên các bạn sẽ thấy có rất nhiều thứ từ hào, mực, sò huyết, bò bằm, tôm, nói chung là không thiếu thứ gì và cũng không chê vào đâu được từ hình thức cho tới nội dung. Tất cả đều rất chắc thịt, đặc biệt là sò huyết được quán sơ chế kỹ càng, giảm tối đa mùi tanh và khi nhai thì mình thấy nó vẫn giữ được cái độ dai, độ ngọt và cái vị mặn mặn đặc trưng từ bên trong con sò. Một điểm thú vị nữa ở đây là người ta còn có cho mình thêm hai loại nước chấm, một loại mắm mặn ngọt và một loại sốt chua ngọt. Nhưng các bạn yên tâm là hai loại này đều ngọt ha. Chỉ có cái phần muối ớt đỏ là sẽ có thêm một chút vị chua nồng nên các bạn có thể chấm chung với các loại hải sản. Còn viên bò bằm thì có thể chấm chung với nước mắm. Thịt bò bằm ở đây ngon nha, đậm mùi bò và rất thơm tiêu. Nói chung một tô cháo như thế này 80.000 đối với mình là quá hài lòng. Hài lòng không chỉ bởi hải sản tươi mà còn ở phần nước cháo mà cô nấu. Nếu ở nhà tự làm, mình sẽ phải rất cực thân để cho ra một nồi cháo có chất nền đậm đà như thế này. Chưa kể là quán cũng rất hào phóng trong việc sử dụng nấm rơm, loại nấm mà có thế mạnh ở cả hương thơm lẫn vị ngọt tự nhiên. Còn bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển sang đường 3 tháng 2 để đến với một tiệm chè người Hoa mà mình hay ăn gần đây. Đó chính là tiệm chè Diễm Hồng, có địa chỉ ở số 992 đường 3 tháng 2, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Mình sẽ gửi xe ở phía trước tiệm luôn các bạn nha. Còn đây là xe chè của mấy chị. Ở đây thì mấy chị bán tổng cộng là hơn 40 loại chè bánh khác nhau, bao gồm cả chè nóng và chè lạnh. Ở phía trong kia thì người ta còn có bán bánh ướt nữa. Thường thì mình chỉ ăn chè thôi, nhưng tối nay thì mình cũng sẽ ăn thêm bánh ướt cho các bạn tham khảo thêm. Với hai chén chè là bo bạch quả và chè mè đen, có giá lần lượt là 30 và 25.000. Còn dĩa bánh ướt là 50.000. Tên chính xác của dĩa này là bánh cuốn ha. Ý là cái phần bánh ướt là họ cuốn lại, ăn với chả lụa, bánh mông chiên chứ không phải là cuốn thịt như là bánh cuốn Việt Nam. Ăn thì cũng được các bạn, cái chất bột của bánh khá mềm. Ai mà chưa thử thì mình nghĩ là nên thử để biết thêm cái hương vị bánh cuốn của người Hoa. Chắc chắn là sẽ có người không thích vì nó rất khác với các loại bánh cuốn mà các bạn từng ăn. Nó mềm hơn, mịn hơn, kết cấu dẻo hơn và khi nhai thì nó có một cái độ mềm béo gần giống như là mình đang ăn bánh đúc miền Tây. Chỉ có điều là không có nước cốt dừa thôi. Riêng phần nước mắm thì họ pha ngon, đặc biệt là cái độ cay thơm, cảm giác có thể hơi sọc một chút. Nhưng khi mà chúng ta ăn chung với bánh cuốn, bánh môn chiên hay chả lụa cắt dày thì cái hương vị từ bột gạo, mùi rau thơm, chả lụa, môn chiên nó thẩm thấu và khuếch tán rất mạnh và sâu. Còn hai phần chè thì quá tốt rồi. Chè mè đen và chè bo bạch quả của quán Diễm Hồng họ nấu rất đạt về độ sánh mịn, độ béo bùi của chè mè đen cũng như là tính ngọt mát, mềm mại trong từng hạt bo hay là bạch quả. Tất cả đều được nấu vừa tới với độ ngọt thanh từ đậu nành và mình có thể cảm nhận được là họ canh lửa kỹ càng như thế nào để cho ra những chén chè thơm ngon, nhẹ nhàng và thanh mát như thế này.
Trong hai loại chè thì chè mè đen có rất là nhiều công dụng ha. Đẹp da nè, sáng mắt nè, đen tóc nè. Nói chung là mình rất thích ăn chè nóng của người Hoa. Vì với mình, nó không chỉ dừng lại là một món chè mà nó còn là một bài thực dưỡng rất hay. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.